Bệnh nhân nhập viện sau khi cắt đứt dương vật khoảng 10 tiếng. Các bác sĩ đã nhanh chóng tiến hành phẫu thuật nối dương vật trong khoảng 13 giờ đồng hồ mới thành công. Sau cuộc mổ 1 tháng, bệnh nhân đã ổn định. Theo bác sĩ, hiện tại, bệnh nhân đã chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống. Mẹ bệnh nhân cho biết, anh này đã được điều trị kiểm soát bệnh tâm thần và hiện đã có bạn gái. Trước đó, theo lời kể của người nhà bệnh nhân, anh này bị tâm thần. Trong một lần nằm mơ, giấc mơ nói rằng bản thân đáng lý sinh ra phải là con gái, chính vì làm con trai nên cuộc sống mới khổ cực. Mù quáng tin theo giấc mơ nên khi tỉnh dậy, người đàn ông đã tự cắt phăng của quý của chính mình. Theo THS, bác sĩ Ngô Hải Sơn, khoa phẫu thuật tạo hình và thẩm mỹ, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, bệnh viện từng tiếp nhận nhiều trường hợp cánh mày râu đến tái tạo của quý. Các nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng của quý bị đứt rời chủ yếu là do tai nạn, ghen tuông, nhiều đấng nam nhi trở thành nạn nhân bởi máu hoạn thư của vợ hoặc người tình, THS. Bác sĩ Ngô Hải Sơn cho hay, trong trường hợp phần cơ thể bị đứt rời thì phần đứt rời phải được bảo quản. Phương pháp tối ưu là đưa phần đứt rời vào túi ni lông sạch hay bọc vào khăn sạch cho vào thùng nước đá. Tuyệt đối không để phần này tiếp xúc trực tiếp với đá sẽ gây bỏng lạnh dẫn đến chết động mạch, tĩnh mạch. Điều quan trọng là bệnh nhân cần được chuyển đến cơ sở y tế có phẫu thuật vi phẫu càng sớm càng tốt, chậm nhất là trước 6 tiếng, để nối lại phần đứt rời, khả năng thành công sẽ cao hơn. Đối với những của quý cần được tái tạo do phần đứt rời bị mất, các bác sĩ cần phải dùng đến kỹ thuật tạo hình. Một phần da cổ tay có những mạch máu tương ứng được lấy ra cuốn lại, bọc lấy sụn sườn hoặc sụn nhân tạo để làm cốt, sau đó phần của quý nhân tạo ấy sẽ được khâu nối lại với mỏm cụt. Với các ca phẫu thuật thành công, dương vật được tái tạo vẫn sẽ sở hữu đầy đủ các chức năng thực sự. Điều đáng nói, với những bệnh nhân được nối tạo hình nếu tinh hoàn còn nguyên thì vẫn có khả năng sinh sản. Cách đây không lâu, hồi tháng 7 năm 2018, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cũng gặp phải trường hợp cấp cứu khẩn cấp bệnh nhân 38 tuổi vì tự cắt lìa của quý. Theo các bác sĩ, bên cạnh việc nối thông các mạch máu, bác sĩ còn cần phải nối liền các gân, cơ và thần kinh. Kết quả phụ thuộc rất nhiều vào mức độ tổn thương của dương vật và thời gian từ khi dương vật bị cắt rời đến khi được đưa đến bệnh viện chuyên khoa. Tin dùng dao dọc giấy tự cắt của quý sau khi bị nhiều cô gái từ chối.